trên chiếc đèn chiến. Cuối cùng mà cũng là giải mất sắc nhất dành cho tất cả các bạn, đó là trò chơi kéo co. Tôi xin tuyên bố giải nhất thuộc về đội Đông Hà, giải nhì thuộc về đội màu cam ạ, giải ba thuộc về đội màu xanh ạ. Xin chúc mừng các đội. Giải nhất đội màu vàng, giải nhì đội màu cam, giải ba đội màu xanh ạ.